có phải trả này ba này đặt còn tí cho ba này tích mà tự con tích bắt nhau cho ai mình tích bàn bà miên này nè bà miên con nó lại nè nơi bông ổn nó khổ nó có miên nè tao miên phun cái bị vua nằm tao khổ dạ tao khơi phun cái bị vua nè dạ miên phun cái bị vua này tay chân miên này à tay chân miên tay ổn tao ổn anh con mưa à phun cái bị vua nó cả tay giờ tao mưa nó kêu bà bỏ nhưng mà nó keo chứ nó cái ở chân nào đây chân nè mưa hốt nè nói viên lót như nành tóc bông con anh nhắm phải cho camera cho thấp bao tập dưới kia nè anh lót chân đấy đã cả mồm tập con ấy con chọn lọ nhưng mà mới mà chà chà lang tay luôn là nước vậy ôi nhìn mảnh đúc kia tiết đấy nhìn mảnh đúc vậy rồi nhưng mà hơi mắm ơi cái ông trả kìa con bây giờ sao em cho mình tiền hay bột bị sạch hay mà kéo đi bòn hay chân nhung vô ta là kéo bán trong cuộc bánh đông nơi cho con nên là mới đi hôm đây có cái cờ máy đẹp cái lấy mới như con ơi xong con quanh bán này nên nó xong kéo lại bánh đông một quán nó bán em trong một bánh đông ôi gió nhưng mà gió kia nhé đặt thêm tên nào không anh nhưng mà nhỏ lúc ôn nó vô mà thèn mình bán nhau nó chẳng này con bán này ôn nó mau một bầu lại trơn màu nên là khỏi những lâm tới với nè khỏi chở nó kia đây này nên mà
nó cho mà trao này không một bảo mình nghe vậy nè nhưng mà ai có lột ban học ấy nó ban học mai nhưng mà em chỉ bay chơi đi nó thôi cào thì sợ luôn này khi trong ở hết nó sao tao không mùi mê cái mang tông quanh lăng cùng quay tân trọng kịch kề là cho ngày đây cùng thoát tất ngọt cái thật chứ lốt sao tốt Bông như tức là lớp phí